có bao giờ bạn cắm sạc điện thoại cả đêm, nhưng sáng dậy pin chỉ nhích được vẻn vẹn vài chục %, kèm theo cảm giác nóng ran đầy bất an xem đến cuối để biết sự thật nằm ở đâu. Nhưng sự thật là chỉ một thói quen tưởng chừng vô hại, nối thêm một sợi dây cáp dài để lướt web cho tiện. Một đoạn cáp chỉ dài thêm 80 cm, có thể biến khoảng 1,32W điện thành nhiệt. Nếu giả định dòng 5A chạy qua một cặp lõi đồng AWG20, có điện trở vòng khoảng 52,8 mA. Đó chưa phải kết quả đo của mọi sợi cáp, nhưng đủ cho thấy một lầm tưởng nguy hiểm, cáp ghi 5A không đồng nghĩa thiết bị sẽ nhận đủ 5A. Tôi từng nghĩ chỉ cần củ sạc mạnh và đầu cắm Type-C là máy chắc chắn sạc nhanh. Nhưng khi thêm đoạn nối dài, máy có thể giảm công suất, đàm phán lại USB PD, thậm chí sạc chập chờn. Mến chào quý vị và các bạn đến với DECODE 360 Lab. Hôm nay, tôi muốn cùng quý vị tìm xem điện đã biến mất ở đâu dựa trên đặc tả của USB-if thay vì tin vào quảng cáo. Đây không chỉ là chuyện ở Việt Nam, người dùng tại Mỹ hay châu Âu cũng đang chuyển sang USB-C, nhưng cùng hình dạng đầu cắm, không có nghĩa mọi sợi cáp đều giống nhau. Nếu quý vị yêu thích những bí ẩn đời sống, được giải mã bằng dữ liệu, hãy đăng ký kênh để DECODE 360 Lab có động lực thực hiện thêm nhiều video hữu ích. Và hãy nghe đến cuối, bởi thủ phạm lớn nhất có thể không nằm trong 80 cm dây, mà ở một vị trí chỉ dài vài mm. Nhưng 80 cm dây chưa phải điều đáng sợ nhất. Khi tìm hiểu sâu hơn, tôi nhận ra dòng điện không biến mất trên đường đi. Một phần năng lượng đang âm thầm chuyển thành nhiệt, ngay trong sợi cáp và đầu tiếp xúc. Cơ chế này bắt đầu từ công thức rất đơn giản, điện trở bằng điện trở suất nhân chiều dài, rồi chia cho tiết diện lõi dây. Hiểu đơn giản, dây càng dài, đường đi càng xa, lõi càng nhỏ, con đường dành cho dòng điện càng hẹp. AWG20 thường bị nhầm là có tiết diện 0,81 mm². Thực tế, 0,812 mm là đường kính, tiết diện của nó chỉ khoảng 0,518 mm². Sai một khái niệm nhỏ, kết quả tính toán có thể lệch hoàn toàn. Khi dòng điện đi qua dây, điện áp sụt theo công thức delta V bằng IR, còn nhiệt sinh ra tuân theo P bằng I mũ 2 R. Điểm khiến tôi giật mình nằm ở số mũ 2, dòng tăng gấp đôi thì nhiệt tổn hao có thể tăng gấp 4 nếu điện trở không đổi. Vì vậy, một sợi cáp dùng ổn ở dòng thấp chưa chắc vẫn an toàn và ổn định khi chịu 5A liên tục. Tài liệu về bù sụt áp của Texas Instruments cho thấy điện trở cáp có thể làm điện áp tại thiết bị giảm khi tải tăng. Lúc đó, hệ thống sạc có thể hạ dòng hoặc thay đổi chế độ để duy trì hoạt động ổn định. Nguyên lý này không thay đổi dù chúng ta đang dùng điện 220V tại Việt Nam, 120V tại Mỹ hay 230V ở Tây Ban Nha và phần lớn châu Âu, bởi hiện tượng xảy ra trên đường điện một chiều sau bộ sạc. Và củ sạc 100W cũng không thể tự sửa một sợi cáp có điện trở cao. Nhưng chiều dài vẫn chưa giải thích được những trường hợp công suất tụt đột ngột. Bởi trước khi điện đến thiết bị, nó còn phải vượt qua một trạm thu phí nhỏ hơn móng tay, nơi nhiều người chưa từng kiểm tra. Nhưng chiếc thẻ căn cước của sợi cáp có thể khiến chúng ta chủ quan. Tôi từng nghĩ cứ nhìn thấy 3 ký hiệu 5A 100W và PD là có thể yên tâm cắm sạc. Sau khi đọc tài liệu của USB-if, tôi mới phát hiện mình đã hiểu sai từ đầu. USB-C chỉ mô tả kiểu đầu nối. Nó không tự bảo đảm công suất, tốc độ dữ liệu hay khả năng xuất hình ảnh. Hai sợi cáp giống nhau bên ngoài, có thể mang năng lực hoàn toàn khác nhau. Một sợi chỉ truyền USB 2.0 ở mức 480 Mbit mỗi giây. Sợi khác có thể hỗ trợ công suất cao, nhưng chưa chắc truyền được USB 4 hoặc DisplayPort. Con số 100W cũng không còn là mức tối đa. USB Power Delivery Extended Power Range cho phép đạt tới 240W, tương ứng 48V và 5A. Nhưng đó là giới hạn của hệ sinh thái hoàn chỉnh, không phải lời bảo đảm dành cho mọi sợi cáp Type-C. Theo đặc tả USB Type-C Release 2.5 của USB-if, nguồn, thiết bị và cáp phải trao đổi thông tin để xác lập chế độ cấp điện phù hợp. eMarker tham gia quá trình ấy như một thẻ nhận diện điện tử, đặc biệt quan trọng với cáp truyền dòng trên 3A. Tuy nhiên, eMarker chỉ khai báo khả năng của cáp. Nó không làm lõi dẫn điện dày hơn, không sửa được đầu cắm lỏng và không khiến điện trở tiếp xúc tự biến mất. Sai lầm lớn nhất là nghĩ rằng eMarker của cáp chính sẽ bảo vệ cả đoạn nối dài USB-C đực sang USB-C cái. Khi thêm đoạn nối, chúng ta đã thêm điện trở vào một cặp tiếp điểm, nhưng bộ sạc không nhất thiết nhận diện đầy đủ thay đổi đó. Tại Việt Nam, người dùng thường chọn cáp dài vì ổ điện xa giường hoặc bàn làm việc. Ở Mỹ, nhu cầu tương tự xuất hiện tại văn phòng và phòng khách rộng. Tại châu Âu, quy định sạc chung giúp USB-C phổ biến hơn, nhưng không làm mọi cáp có chất lượng giống nhau. Nếu người bán tuyên bố sản phẩm được chứng nhận, người dùng có thể kiểm tra trong cơ sở dữ liệu USB-if. Bởi nguy cơ không phải lúc nào cũng xuất hiện ngay, công suất có thể trông bình thường lúc mới cắm, trong khi nhiệt đang tập trung tại đầu nối. Phần tiếp theo sẽ chỉ ra cách phát hiện điểm nóng ấy,
trước khi niềm tin vào dòng chữ 5A trở thành một sai lầm đắt giá. Điểm nóng nguy hiểm nhất đôi khi nhỏ hơn móng tay. Đó là nơi đầu cắm được tiếp xúc với đầu cắm cái. Chỉ một lớp bụi, vết oxy hóa, lực ép yếu hoặc sai số gia công cũng có thể làm điện trở tiếp xúc tăng lên. Điều đáng lo là nhiệt không nhất thiết lan đều trên toàn bộ sợi cáp. Thân dây có thể vẫn mát, trong khi một vùng rất nhỏ bên trong đầu nối đang nóng dần. Với cáp cuộn, cấu tạo còn phức tạp hơn. Cơ cấu kéo thu và đường dẫn điện bên trong phải duy trì tiếp xúc ổn định qua nhiều lần sử dụng. Vỏ kim loại hay lớp mạ nickel có thể tăng độ bền trong một thiết kế phù hợp, nhưng không phải bằng chứng rằng cáp chịu được 5 amp liên tục. Tôi từng kiểm tra cáp bằng cách nhìn biểu tượng sạc nhanh trên điện thoại. Cách đó chưa đủ. Muốn tìm đúng thủ phạm, trước tiên phải tạo phép so sánh amp, giữ nguyên củ sạc, thiết bị, mức pin và nhiệt độ, đo với cáp chính, sau đó mới gắn đoạn nối dài. Bước tiếp theo là dùng USB Power Meter hoặc PD Analyzer để theo dõi điện áp, dòng điện, công suất và profile PDPPS. Ứng dụng trên điện thoại chỉ có giá trị tham khảo vì nhiều ứng dụng không đo trực tiếp tại đầu cáp. Đừng kết luận sau vài giây. Cần theo dõi khả năng duy trì công suất và nhiệt độ theo thời gian trong điều kiện an toàn với thiết bị đo phù hợp. Không tự ép cáp chịu tải vượt công bố. Nếu đầu nối nóng nhanh, xuất hiện mùi lạ, vỏ mềm, điện áp dao động hoặc thiết bị liên tục kết nối lại, hãy ngắt nguồn và dừng sử dụng. UL Solutions cảnh báo cáp ICT chế tạo kém, có thể quá nhiệt do vật liệu, đầu nối hoặc dây dẫn không phù hợp với dòng điện yêu cầu. Nguyên tắc này giống nhau tại Việt Nam, Mỹ và toàn châu Âu. Khác biệt điện áp lưới không loại bỏ rủi ro bởi điểm đang được kiểm tra nằm trên đường điện một chiều sau bộ sạc. Cuối cùng, hãy đọc e-marker nếu có thiết bị chuyên dụng, rồi kiểm tra riêng chức năng dữ liệu và xuất hình ảnh. Sạc được không đồng nghĩa truyền được USB 4. Một sợi cáp chỉ đáng tin khi duy trì đúng profile PD, không nóng bất thường, không tái kết nối và cho kết quả lặp lại. Nhưng nếu không có thiết bị đo, người dùng bình thường phải lựa chọn và bảo vệ hệ thống sạc thế nào. Phần cuối sẽ đưa ra giải pháp thực dụng nhất cho từng thị trường và trong nhiều trường hợp, giải pháp đúng không phải mua một sợi cáp dài hơn. Giải pháp tốt nhất đôi khi là đừng kéo dài cáp USB. Tại Việt Nam, nếu ổ điện cách xa bàn làm việc hoặc đầu giường, tôi ưu tiên đưa ổ cắm AC 220V, đạt yêu cầu an toàn đến gần thiết bị, rồi dùng củ sạc và cáp USB-C ngắn, rõ nguồn gốc. Truyền điện ở điện áp lưới cao hơn, cần dòng nhỏ hơn rất nhiều so với đường USB điện áp thấp. Tuy nhiên, ổ cắm nối dài phải có dây dẫn đủ tiết diện, tiếp điểm chắc chắn và bảo vệ quá tải, không thay một sợi cáp kém bằng một ổ điện trôi nổi. Tại Mỹ, dấu UL có thể hỗ trợ nhận biết sản phẩm đã được đánh giá theo phạm vi tương ứng. Nhưng UL 9990 không phải nhãn bắt buộc trên mọi cáp USB-C. Với khoảng cách lớn và nhu cầu truyền hình ảnh, giải pháp an toàn hơn thường là dock có nguồn riêng hoặc cáp Active được nhà sản xuất xác nhận tương thích. Và tại châu Âu, quy định sạc chung đã áp dụng cho nhiều nhóm thiết bị từ ngày 28 tháng 12 năm 2024 và áp dụng với laptop từ ngày 28 tháng 4 năm 2026 theo Ủy ban châu Âu. Nhưng USB-C phổ biến hơn không có nghĩa mọi cáp đều giống nhau. Sir và Jones cũng không chứng minh cáp truyền được 5 amp. Với cáp cuộn WU, hãy xem đây là lựa chọn tham khảo cho nhu cầu gọn nhẹ. Trước khi dùng cho laptop công suất cao, cần xác minh công suất duy trì, nhiệt độ đầu nối và khả năng giữ ổn định USB PD. Sau hành trình này, tôi rút ra một nguyên tắc đơn giản, đừng mua cáp bằng con số in trên hộp, hãy lựa chọn bằng cấu hình sử dụng và dữ liệu thực tế. Thứ trông giống nhau chưa chắc vận hành giống nhau. USB-C chỉ là hình dạng đầu nối. Những con số như 5A 100W hay 240W chỉ có ý nghĩa khi toàn bộ hệ thống, bộ sạc, cáp, đầu tiếp xúc, giao thức và thiết bị nhận cùng đáp ứng đúng điều kiện. Trong cuộc sống, chúng ta thường ra quyết định dựa trên nhãn mác, lời quảng cáo hoặc cảm giác ban đầu. Nhưng một lựa chọn đáng tin phải được kiểm tra bằng nguồn thông tin rõ ràng, dữ liệu thực tế và khả năng duy trì kết quả theo thời gian. Khi mua phụ kiện, hãy chọn đúng nhu cầu, ưu tiên nguồn gốc minh bạch và dừng sử dụng nếu đầu nối nóng bất thường, có mùi lạ hoặc liên tục mất kết nối. Đừng đánh đổi sự an toàn chỉ để có thêm một chút thuận tiện. Theo quý vị, khi mua cáp sạc, yếu tố nào quan trọng nhất, giá, công suất hay độ an toàn? Xin hãy bình luận để mọi người cùng tham khảo. Nếu thấy thú vị, đừng quên xem tiếp video cục tròn trên dây sạc dùng làm gì, bí mật ít ai biết đang hiển thị trên màn hình. Hãy nhấn đăng ký kênh DECODE 360 Lab để đón xem những giải mã công nghệ tiếp theo nhé. Cảm ơn quý vị, hẹn gặp lại trong video tiếp theo.